Xin chào quý vị, trở lại với chương trình Skinzone Khoe Tre Dep với MC Trinh Hoi và bác sĩ Hana Vũ Hồng Hạnh. Hôm nay chúng mình có một cái show rất là hay với một người guest, đó là ông Rob Riches. Cái tên cũng hay ha, Good Feng Shui. Tên hôm nay đó chủ đề là về fitness và nutrition. Mà hôm nay là mình sẽ học hiểu nhiều về cái chủ đề đó. Và Hạnh có một cuốn sách này của ổng, Hạnh đã đọc qua, rất là hay. Hạnh muốn introduce cho quý khách biết, và nếu mà muốn mua thì nó có on Amazon, với là có thể mua trên cái website của ổng, thấy cái tên đang chiếu trên TV. Cuốn sách này nó giúp cho chúng mình đó làm sao ăn uống cách nào mà cho mỡ nó tan đi, mà cái mấp thịt của mình nó mạn ra, mà mình không cần phải exercise nhiều. Cho nên cái này là cái chủ đề rất là nên cần biết, cho nên xin quý vị theo dõi. And Rob, welcome to the show. Please introduce yourself to our audience, our Vietnamese audience. What you do, and Yeah, absolutely. Well, first of all, thank you for having me. It's a pleasure to come on and share my passion for health and fitness and food especially. So my background is I'm a natural fitness competitor, bodybuilder, if you like. And over the past 20 years, I've been learning about the body, about our relationship with food, and trying to share it in such a way that I found useful when I was learning it, that I could understand it, and to share that knowledge and my passion as well with anyone who's interested in understanding the relationship with food, especially if they're trying to, whether it's lose some body fat, they're trying to improve their strength and their endurance. Obviously not just to follow the fitness model or the bodybuilding path. Everything that's in the book lays out the understanding about nutrition and food especially, so that anyone can understand it and apply it to improve their quality of life, improve their performance, and also longevity. You know, this is about health and doing it for a long time, more so than just looking good. Looking good is a byproduct of it. Right. But the longevity of it is why we do it. That's good, but you've got to hang on there because I've got to translate it right away. Otherwise, I will not remember. Thưa quý vị, là hôm nay khách mời chúng ta là anh Rob Riches. Anh đến từ ở bên Anh Quốc và anh đã nói rằng là cái việc làm này, việc anh làm thể dục thẩm mỹ thì đã 20 năm rồi, và anh đã hiểu được là cái việc ăn uống nó quan trọng như thế nào đối với thân thể của chúng ta. Ngoài cái việc là chúng ta có thể làm cho chúng ta khỏe hơn, nếu như ai mà muốn mất ký thì cũng cần phải hiểu là mình cần ăn cái gì vô, hoặc là mình muốn tập cho người nó khỏe hơn thì mình sẽ cần phải ăn cái gì. Và đó là những cái điều mà anh nghĩ rằng là rất là quan trọng để mà mình đi được một con đường dài lâu, chứ không phải là chỉ làm để mà cho mình người bị được to hơn hoặc là giảm cân trong một thời gian ngắn rồi sau đó là không làm được gì nữa. Có nghĩa là phải cần có một con đường dài lâu mà không cần phải dùng những cái chất mà hóa học mà không có tự nhiên. Đây cuốn sách này là nói về những cái đồ ăn thức uống mà đều là tự nhiên mà ai cũng có thể học được, phải không ạ? So Rob, you were saying about how it's about longevity, right? And you were also talking about how being a bodybuilder, there are different types. So please go into your type of bodybuilding where it's all natural. There's no steroid use. And what are the basic things that people need to remember, especially with all these props that you have? Yes, please explain. Yeah, absolutely. So as a natural bodybuilder, we don't take anything. We don't use any banned chemical substances. Everything that we do is through nutrition and through weight training. Okay. And in that sense, anyone can follow this. They may not wish to go that far with it, but anyone can eat what I do, train how I train, and if they do it long enough and commit to it, anyone can get in incredible shape, at least the best shape that they can be in naturally. Right, so you're saying anyone can get the same biceps as you have? Can you show us your biceps? Yeah, just show so that we can motivate us. Natural đó quý vị, rất tự nhiên đó quý vị, rất tự nhiên đó. Thưa quý vị, là anh Rob anh nói rằng là cái việc này đó nó có hai loại gọi là thể dục thẩm mỹ. Một loại là natural, là tự nhiên. Một loại là cần phải lấy hoặc là uống vào hoặc là ăn vào những cái thứ hóa học mà bị cấm hoặc là không bị cấm.
thì anh nói rằng là cái quan trọng là đầu tiên là nutrition, là mình ăn uống cái gì cho nó đúng, và thứ hai là về vấn đề weight training, là về tập tạ. So please explain to us nutrition. What's most important about nutrition to remember? Nutrition, well, as we know, it's a pretty complex topic of conversation. So the way I look at it in a very kind of black and white sense, and I've got some models here. Okay. When we eat, and we'll get on to how much and what people should be eating to stay fit and healthy, food basically goes to two different things. It can go towards building and growing and maintaining muscle. And this also includes all of our daily activities and functions. You don't eat just to build muscle. Okay. You eat to operate optimally. Okay. Like Breathe. fuel in your car. Yeah. Right. Like gas putting in your car. Fat, we think of this as our storage. So when we consume too much food or we're not using our food optimally, food will always go towards fat storage. And fat, if you think of as food for a rainy day. If our body doesn't need it, it will store it. And it's been designed like this because over hundreds of thousands of years, we typically hunt and eat our food, but only recently we've had access to a lot of food. So that's why we've started to get fat. Got it. Thưa quý vị, là trong cái quá trình gọi là tiến hóa của nhân loại là trải qua bao nhiêu triệu năm đó, thì con người chúng ta chỉ đến bây giờ thì mới là dư thừa những cái thức đồ ăn. Chứ ngày xưa thì dĩ nhiên là mình ăn bao nhiêu thì mình sẽ xài bấy nhiêu. Nó giống như một chiếc xe hơi mà quý vị đổ gas vô thì mình xài hết gas rồi mình lại bỏ gas vô tiếp. Nhưng hiện giờ đó, cái quan trọng rằng là mình ăn bao nhiêu thứ vào, mà nếu như mà mình không sử dụng hết cái năng lượng đó thì nó sẽ bị chuyển qua bên fat, là những cái chất thừa, những cái chất gọi là chất mỡ, chất mập. Dạ vâng. So what is then how do we know that it's not enough or it is way too much that we have consumed? Sure, and that's a great question. Looking in the mirror and scales are a great indicator. Everybody has an idea of how they want to look, whether they want to look thin and lean and athletic, or they want to have more muscle and be athletic in that sense. It's difficult to say one equation for people that they should eat this much, but I found as a general rule of thumb that applies to just people for general health and wellness is approximately 10 to 12 calories per pound of body weight is a really good starting point to maintain their general health and well-being. Every day? Every day. Okay, let me translate that. Thưa quý vị, sau 20 năm để mà tập thể dục thẩm mỹ thì anh nói ra có một cái điều mà đơn giản, một cái luật rất là đơn giản để mọi người có thể tự mình tính. Tại vì không phải ai cũng có cùng một cái gọi là chỉ số giống nhau. Mỗi người cái chỉ số về sự cân nặng và mình muốn nhìn như thế nào nó khác nhau. Nhưng thường đó là cứ mỗi pound thì mình cần từ 10 đến 12 calories mỗi ngày. Có nghĩa là nếu mà bạn cân nặng 100 pounds thì bạn cần từ 1.000 cho tới 1.200 calories một ngày, phải không bác sĩ? Đúng vậy. Ok, bác sĩ có muốn câu hỏi gì nữa không bác sĩ, đặc biệt là cho phụ nữ? That seems to be a very low calorie in an American diet. Cái đó thì hơi bác sĩ lại nói là cái nó hơi ít hả? Cái số lượng energy mỗi ngày cần thì nó hơi ít đối với cái sự tính trung bình ở Mỹ. So I see that the average American eat about 1,800, 2,000 or even more calories a day. So to go from to almost half seems hard. So maybe you can help us eat the right food to be healthy and not have the excess unhealthy calories. That becomes fat. Right, tại bác sĩ nói đó là thường ở Mỹ này người ta tiêu thụ từ khoảng chừng 1.800 calories tới 2.000 calories mỗi ngày. Nhưng mà nếu mà chỉ còn 1.000 tới 1.200 thì nó hầu như là chỉ ăn được có phân nửa cái số lượng mà người tiêu dùng thường trung bình sử dụng. Thì bây giờ cần phải ăn những cái thứ gì cho nó đủ chất và nó không có làm cho quá nhiều dư những cái chất thừa thải. How do we do that? Yeah, so let me just add on that
initial starting base for somebody's calories intake is what their body requires just to function. Now, that might seem low. For the average person, if they weigh 150 pounds, they're looking at about 1,600 calories as their daily requirement. Okay. Now, on top of that, based on their energy levels, I would say you would typically half that number and add it to that same number. What does that mean? I forget that. Let's say the average person would consume 1,500 calories. Okay. But they want to, they're active, they play some sport, they do some sort of fitness activity. So they may need an additional half as many. So you would take that 1,500 calories, divide it, 750, and add that to the 1,500. So that gives them their daily recommended allowance, their needs, plus their activity levels. Okay. Now that makes sense. And that together will give them the amount of calories, which we can talk about, but the number of calories that one should consume every day to provide their body with the right amount of fuel. Okay, so cái quan trọng là không chỉ con số cái energy mà mình cần mỗi ngày để mà mình có thể hoạt động, mà mình phải tính vào trong ngày đó mình đã hoạt động những gì. Nếu như trong ngày đó mình có chạy bộ, hoặc là mình đi bộ, hoặc là mình chơi thể thao, mình đi exercise, thì nếu như mà một ngày mình cần 1.500 calories để sống thôi đó, thì mình sẽ cộng thêm phân nửa của 1.500 calories là để mà dành cho 750. những cái hoạt động trong ngày như mình đi gym gì đó. Có nghĩa là khoảng chừng 750 calories cộng 1.500 calories là mình được 2.250 calories mỗi ngày. Để mà con người mình nó phải vừa tự sống mà vừa có thể làm những cái công việc mà mình thích. All right. So next, tell us how we go about eating the healthy calories. Yeah. So what are the healthy calories? Yes. So now we've got an idea of how many calories. Right. The next question is, well, what should I be eating to make up those calories? Right. And before I get onto what foods and meals I'd recommend, just a quick lesson about what those calories are made up of. So when we talk about daily calories, I think it's important to understand what protein, carbohydrates, and fat does. Right. And in a very simple way, protein we can think of as building blocks for our body. Carbohydrates we can think of as energy, providing energy like fuel in a car. And fats are also an important nutrient. They provide energy as well. But also fat comes with a lot of the animal proteins that we have, a lot of manufactured foods. Fat should be the least of the three macronutrients. So the most important should be protein. Carbohydrates is a close second. Healthy fats should be in there, which we'll talk about next. But fats should obviously be minimized because that's what attributes a lot towards fat gain. Got it. Thưa quý vị, cái này cũng hơi là khó dịch, nhưng mà Trinh Hoi sẽ cố gắng nói chung và dịch thoát ý một chút nha. Trong những cái chất calories thì thường nó có 3 cái loại được phân chia ra rõ ràng. Đó là protein, carbohydrates và fat. Protein là giống như chất để mà build những cái muscles của mình, những cái cơ bắp thịt của mình. Carbohydrates là nó giống như là xăng để mà cần để sử dụng, để mà làm những cái công việc thường ngày. Và fat mình cũng cần, nhưng mà fat thường là cái chất mà còn dư lại và dễ được để lại trong người mà không có được sử dụng nó trong thường ngày. Vì vậy chúng ta nên nhớ calories mình cần cả 3 loại, nhưng mà cái loại fat là loại mỡ, là cái loại mình cần ít nhất. All right. But then which food gives you more protein, more carbohydrates, and less fat? Sure. So we need to think of food as its wholesome, original state. Okay. Often when we think of food, we think of meals or entrees and things that we can get from restaurants. I think it's important to think of food as where they come from. So animal proteins, we could talk about vegan as well, but animal proteins have a high concentration of complete amino acids. They provide all of the essential building blocks of the protein that our body requires in order to repair muscle, build and grow. We're looking at things like fish is a great source, chicken, poultry, turkey, lean beef. A lot of animal proteins provide that. Eggs are also a great source. Great. Về chất protein thì dĩ nhiên rằng là trong
hoa quả thì cũng có protein, nhưng mà protein mà có nhiều nhất là ở thịt, hoặc là cá, hoặc là thịt gà, hoặc là bò mà ít mỡ, hoặc là gà poultry và trứng. Đó là những cái chất protein, nó có nhiều cái chất amino acid để mà không những cái cơ bắp thịt mình nó được làm tốt hơn, mà nó còn sử dụng khi mà nó bị hư hại. Không biết phải dịch có đúng rồi, repair là mình nó được làm lại, được biến hóa lại để mà cho nó lành lại. Dạ vâng. Next one. Carbs. By the way, we don't have a lot of time because we're running out of time. Please go fast with the carbohydrates and the fat. Carbohydrates, we're going to be looking at things like potatoes, brown rice, a lot of beans, legumes. Fats, healthy oils, walnut, avocado, almonds, olive oil to a degree, yes. Alright, riêng chất carbohydrates thì thường nó là gạo hoặc là bánh mì, còn riêng với lại chất mà gọi là fat á, thì nó thường nằm trong những cái nuts, almond, hoặc cái carbohydrates nó cũng có luôn là legume, là hoa quả cũng có chất carbohydrates luôn. So quick question. Yes. We say we need 3 meals a day, okay? Because it's breakfast, lunch, and dinner. Mm-hmm. What is a good daily calorie intake? I'm going to dispel that myth about breakfast, lunch, and dinner. Okay. And if we think about the amount of calories, around 2,000 calories, spreading that over those 3 meals, that's still quite a lot of food for our body to have to digest. And that's where if we're not active, some of that food can be put towards fat as a storage. I see. So what I would suggest is, yes, breakfast, lunch, and dinner, but make them smaller and have 1 or 2 snacks in between them. So it's important to be consuming food, energy, every 3 to 4 hours to provide your body with these essential building blocks. They don't have to be big meals, but they should be spaced out so that you're consuming some form of quality nutrition every 3 to 4 hours. Đừng có nghĩ rằng là mình chỉ ăn sáng, ăn trưa, ăn tối là đủ. Đừng nghĩ vậy nhé. Cái điều quan trọng là nếu mà mình cần 2.000 calories mỗi ngày thì mình cần phải ăn khoảng chừng 3-4 tiếng là ăn. Nhưng mà phải ăn vừa đủ. Tại vì thứ nhất là cái người mình nó cần có energy để mà nó hoạt động mỗi ngày. Tuy nhiên nếu mà mình ăn nhiều quá thì nó lại bị store vào fat. Vì vậy cứ khoảng 3-4 tiếng là ăn, và ăn vừa đủ, nhẹ mà thôi. Dạ, cho Hạnh xin nói rằng là đọc trong quyển sách này có nhiều chi tiết, ăn cái gì, ăn bao nhiêu, ăn lúc nào. Không có thể nào mà nói được trên TV hết tất cả, cho nên đọc sách đi rất là hay và dễ hiểu nữa. Vâng. Và mong quý vị đừng rời khỏi màn hình. Chúng tôi sẽ trở lại với phần 2 của chương trình và nói về một số động tác cơ bản để mà chúng ta có thể có một thân hình như anh Rob này. Kính chào quý vị đến với trung tâm Skinzone Khoe Tre Dep với sự quản lý điều hành của bác sĩ Hannah Vũ với hơn 20 năm kinh nghiệm. Văn phòng chúng tôi có dịch vụ căng da mặt, nâng ngực, hút mỡ bụng, cắt mí mắt, cấy mỡ vào mông, ngực và mặt với phương pháp tối tân không cần gây mê, an toàn và hồi phục nhanh chóng. Trung tâm Skinzone có 22 loại máy laser tối tân khác nhau để chăm sóc da cho quý vị như da nhăn, ruột ruồi, cốc, tàn nhang, nấm, đồi mồi, rỗ, sẹo, tẩy lông vĩnh viễn và xóa xăm. Dưới cặp mắt nghệ thuật và bàn tay khéo léo của bác sĩ Hannah Vũ, quý vị sẽ có được kết quả trẻ đẹp tự nhiên như ý muốn. Văn phòng chúng tôi có chích Botox và filler và kem dưỡng da. Xin quý vị liên lạc ngay với văn phòng ở Santa Ana và Alhambra, California để lấy hẹn tham khảo miễn phí.